Cô xin chào tất cả các con. Cô rất là vui vì lại được gặp chúng mình trong giờ học ngày hôm nay đấy. Đến với giờ học ngày hôm nay thì cô sẽ hướng dẫn chúng mình đọc một bài thơ mới đấy. Và trước khi vào giờ học này thì chúng mình hãy lắng nghe xem cô có một điều gì bí mật dành cho chúng mình nhé. Chúng mình đã vừa được nghe điều gì nhỉ? Đó chính là tiếng còi tàu đấy. Và đó cũng chính là bài thơ Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi mà hôm nay cô sẽ hướng dẫn chúng mình đọc đấy. Bây giờ chúng mình hãy lắng nghe cô đọc bài thơ này nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Vừa rồi cô đã đọc cho chúng mình nghe bài thơ gì? Và do ai sáng tác? Vừa rồi cô đã đọc cho chúng mình nghe bài thơ Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi sáng tác đấy. Bây giờ chúng mình hãy nghe cô đọc lại một lần nữa bài thơ này nhé. Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Cô vừa đọc cho chúng mình nghe bài thơ Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi đấy. Vậy chúng mình có biết bài thơ nói về phương tiện giao thông nào không? Đó chính là tàu hỏa đấy các con ạ. Vậy chúng mình có biết khi tàu chạy thì kêu như thế nào không? Tàu kêu xình xịch đấy. Vậy khi nghe tiếng kêu của tàu thì các bạn nhỏ đã nhắc nhở nhau như thế nào? Các bạn đã nhắc nhở nhau đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu đấy. Các con ạ, tàu hỏa là một phương tiện giao thông đường sắt đấy, dùng để chở hàng hóa và người. Tàu hỏa chạy trên đường ray, nên khi thấy tín hiệu còi tàu, chúng ta phải tránh xa đường ray và cổng chắn. Nếu lại gần thì sẽ rất là nguy hiểm đấy. Bây giờ chúng mình hãy lắng nghe cô đọc lại bài thơ Tiếng còi tàu này một lần nữa nhé. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh, vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Vừa rồi cô đã hướng dẫn chúng mình đọc bài thơ Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi rồi đấy. Ở nhà chúng mình hãy đọc lại bài thơ Tiếng còi tàu thật là nhiều lần, sau đó nhờ bố mẹ quay lại video và gửi cho cô cùng các bạn ở nhóm lớp nhé. Giờ học của cô và chúng mình đến đây là kết thúc rồi. Cô xin chào tất cả các con.